xin chào Daisy. Đây chính là mẹ Moon đang nói chuyện qua một cái điện thoại đặc biệt nhá. Con có nghe thấy rõ không? Xong. Mẹ ơi, con nghe thấy mẹ rõ lắm. Tại sao con lại nghe thấy tiếng mẹ thế nhỉ? Daisy ơi, bởi vì khi mẹ nói ra thì sẽ làm không khí rung. Và không khí ở trong cái cốc này rung thì sẽ khiến cho cái sợi dây này rung. Mà cái sợi dây này lại nối từ cái cốc của mẹ đến cái cốc của con. Nên là nó sẽ truyền rung động sang cái cốc của con và đi vào tai của con. Thế cho nên con sẽ nghe thấy tiếng của mẹ. Kỳ diệu không? Có ạ. Xin giới thiệu đây là hai cái Cốc nhựa ạ. Khi mà mình nối một sợi dây vào và mình nói ở đầu nọ và nghe ở đầu kia thì nó lại thành một cái điện thoại vô cùng đơn giản để mình có thể nghe thấy nhau. Đây thì biết vì sao khi mẹ nói ở đầu này thì con lại nghe được ở đầu này không? Có. Vì sao nhỉ? Tại vì từ của con nối sang của mẹ thì hai người lại nối sang nhau, từ con đến mẹ, từ mẹ đến con. Đúng rồi, đấy là hành trình của những rung động của âm thanh sẽ đi sang nhau. Thế bây giờ Daisy nhớ cái điện thoại mà nãy mình gọi cho bà không? Có. Ở bên trong cái ống nghe này có một cái màng kim loại. Khi mà những rung động của âm thanh được truyền qua cái dây này truyền lên đây, đấy là sẽ khiến cái màng này rung lên và nó sẽ truyền những cái rung động này ra ngoài những cái lỗ nhỏ này chui vào trong tai của bà và bà sẽ nghe thấy mình luôn. Daisy ơi, bây giờ mình sẽ cùng làm một cái trò chơi khác để cùng xem về một đặc điểm khác cũng cực kỳ thú vị của âm thanh. Nhất trí không con? Mình sẽ cần hai cấm bìa của hai người luôn. Nhất trí không? Bây giờ mình sẽ cuộn lại thành một cái phễu. Daisy cho mẹ xin băng dính hai mặt nhá. Đúng rồi, Daisy. Rất siêu. Mình sẽ cuộn lại thành hình một cái gì nhỉ? Kèn popa. Đây là kèn của mẹ. Popa là kèn gì nhỉ? Kèn popa là kèn popa đấy. Mẹ ơi, cho con xin kèn popa được không ạ? Kèn này á? Vâng. Cái này gọi là kèn gì nhỉ các bạn? Kèn loa. Daisy con vừa gọi cái này là cái gì nhỉ? Cái kèn toa. Cái kèn tô tòa. Chắc là bởi vì Daisy nhớ tên cái kèn ova đúng không? Vâng. Cái này ý, theo mẹ thì gọi là cái loa. Đúng hơn là cái kèn, bởi vì cái kèn là khi mà mình thổi vào nó ra tiếng tỏ tí te đi nhớ không? Còn cái loa là khi mà mình nói vào cái loa thì tiếng của mình sẽ trở nên như nào nhỉ con nhỉ? Rõ hơn. To hơn và rõ hơn này. Cái này gọi là cái loa nhá. Nào bây giờ mẹ sẽ nói thử nhá. Xin chào các bạn nhỏ đang theo dõi chương trình Học cùng con. Mẹ ơi, thế là sao mà mình nói vào cái loa tiếng của mình to hơn? Bởi vì cái loa này cũng rất là kỳ diệu và đặc biệt ở một chỗ nhá. Là khi mình nói vào cái đầu nhỏ này đây đi thấy không? Thì sẽ có cái gì nó đi vào đây nhỉ? Tiếng của mình ấy. Đúng rồi, sẽ là có âm thanh của mình. Thực chất là những rung động đúng không? Các cái rung động đấy nó sẽ va đập vào bên trong của cái phần đầu nhỏ này và tiếp tục phình to ra. Những cái va đập đấy là những cái sóng âm thanh cứ tiếp tục to ra ở bên trong cái loa này. Bởi vì nó được khuếch đại. Bây giờ mẹ lại có một ý tưởng này là nhân dịp mình có cái loa có thể khuếch đại âm thanh của mình thì mình hãy hát một bài hát nào đấy mà mình yêu thích. Tôi tên là Daisy. Sau đây tôi sẽ trình diễn bài hát Let It Go. Let it go, let it go. I never think so. Âm thanh được sinh ra từ những chuyển động rất nhỏ gọi là rung động, lan truyền trong không khí và mọi thứ quanh ta. Khi những rung động này truyền tới tai chúng ta thì đó là âm thanh mà chúng ta nghe thấy. Rung động nhỏ thì tạo ra âm thanh nhỏ, rung động lớn thì tạo ra âm thanh lớn. Tác động của âm thanh trên tai người phụ thuộc vào các đặc điểm là cường độ, tần số và thời gian. Âm thanh dễ truyền nhất qua vật ở thể rắn, sau đó là thể lỏng và cuối cùng là thể khí. Âm thanh không tồn tại trong chân không. Nên gì muốn chơi một trò chơi cực kỳ là thú vị không? Có ạ. Trò chơi này có tên là Thám tử truy tìm âm thanh. Ai xung phong làm thám tử ấy nhỉ? Con ạ. Mẹ sẽ có một cái gì nhỉ? Loa. Đúng rồi. Cái loa này dùng để truy tìm âm thanh. Con quay lại đằng sau này. Ở đây có 4 cái tủ có đánh số mấy đây nhỉ? 1, 2, 3, 4. Mẹ đã bí mật để một cái loa vào một trong 4 cái tủ này. Nhiệm vụ của con là sẽ phải dùng thiết bị đặc biệt của thám tử để đi khám từng cái tủ này.
và xem âm thanh được phát ra từ tủ nào và loa mẹ đã cất ở trong cái tủ nào, ok? Vâng. Daisy sẵn sàng chưa? Tôi ạ. 1, 2, 3, bắt đầu! Có không nhỉ? Nghe kỹ. Nghe kỹ. Tủ số 4 có. Daisy mở ra xem có không? Mẹ ơi, con không thấy tí Không nữa. thấy, thì bây giờ con lại đi truy tìm tiếp nào. Tủ số B. Chắc không? Chắc ạ. Mẹ ơi, tìm thấy loa rồi. Thế là chúng mình đã tìm được cái loa và thám tử Daisy rất là siêu. Mẹ thưởng cho Daisy một cái high five. Daisy ơi, con thử suy nghĩ nhá. Bình thường khi mẹ con mình nói chuyện với nhau thì âm thanh truyền từ mẹ sang con bởi vì nó sẽ truyền qua cái gì nhỉ? Không khí ạ. Đúng rồi. Thế nhưng mà khi vừa nãy con đi tìm âm thanh của cái loa, bạn loa đặt ở trong cái tủ này mà con vẫn nghe thấy tiếng truyền qua cái gì đây nhỉ? Daisy nhỉ? Cái tủ gỗ ạ. Cái cánh tủ gỗ. Thế mà mình vẫn nghe thấy, chứng tỏ là âm thanh vừa có thể truyền qua không khí mà lại vừa truyền qua một vật chắc chắn và rắn chắc như là cái tủ gỗ này, đúng không? Vâng ạ. Con thấy kỳ diệu không? Thế không biết là ngoài những chất rắn và không khí thì âm thanh có truyền qua được ở trong nước không nhỉ? Con nghĩ có không? Tiếng của biển này eo hoặc là ục. Đấy là tiếng của biển, có bong bóng hay là các con cá nói chuyện với nhau. Đúng rồi, âm thanh có thể truyền rất là tốt qua không khí này, cũng có thể truyền qua chất lỏng và cũng có thể truyền qua chất rắn. Một cái chất cực kỳ rắn như là cái tủ gỗ này luôn. Đây gì thấy đặc biệt không? Có ạ. Bây giờ mình đã làm xong rất nhiều thí nghiệm này, biết được bao nhiêu thứ thú vị về âm thanh. Bây giờ mình sẽ phải làm gì nữa nhỉ? Con nhỉ? Mẹ, chúng ta sẽ phải đánh răng, đọc sách. Và